chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió. Đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi.
Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bông kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Đời tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Gió vất vơ dù nhẹ làm rơi cánh hồng đào. Diu diu chi
mời trong bức tranh sân nhà cùng tình cha cha cha. Em ước mơ, em ước mơ, em ước mơ không. Tuổi xuân mát thắm đôi môi em xinh duyên như nụ hồng. Em ước mơ, em ước mơ, em ước mơ gì? Một trời xuân có chim ca vàng mừng em vô quy. Thân ái nhất.
sống gì nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng viên đôi sánh đôi, lên ra mắt tay trong tay, chịu nhân sinh kết duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Dùng tiếng cười ngày quá vui là rượu thơm nồng, nào ta uống say một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như tàu với trời. Dùng tiếng cười ai quá vui.
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đẹp mối duyên về tiệc cưới
ruộng xanh mênh mông trời đông, nhà chúng ta ven hai bờ sông, có nhịp cầu đưa lối. Trăm năm đôi trao câu chuyện trầu cao, quê hương đẹp thế đang chiều trên quãng đường đê, một đàn em bé nô đùa khi tan trường về, tuổi học trò trong trắng ngây thơ, tình là tình đẹp mối duyên. Chỉ yêu nhau mà thôi, hoàng tử của em.
Hội Trung là quý tộc của làng gái. Hôm nay chúng ta tiến hành làm lễ chiếc cá cho cháu Ngọc để chuẩn bị là để là ngày vui vui theo chồng. Thì đúng ra cái lễ thứ nhất đó là làm cái lễ gia tiên, làm chính với là con đó sẽ tìm cái ông bà gia tiên là ngày hôm nay là chuẩn bị giải cháu Ngọc. Sau đó cháu Ngọc sẽ tìm cái ông bà và phải lễ cái ông bà để làm chiếc cá. Nhưng mà do cái ông bà gia tiên không có ở đây, cho nên cái phần đó là chưa được thông qua, và đồng thời gia đình sẽ là gặp ông bà để mà đốt tiền để sau. Đó là cái phần thứ nhất. Thưa quý vị, chúng ta có làm đấy. Chúng tôi tiếp tục cái phần thứ hai, tức là cái phần ông bà hiện tiền của bên nội và bên ngoại. Thì để giới thiệu cho cháu Ngọc biết để mà mời cái liên phụ mừng uống với cháu Ngọc để mà cháu Ngọc chuẩn bị làm lễ là chức giá cho chồng. Thì trước nhất có lẽ là cô hai chị hai là lớn nhất của bên nội sẽ uống cái liên phụ mừng cho cháu Ngọc, mời và đồng thời đứng ở cái này để cái ghi hình để làm kỷ niệm. Đây là cô hai quận hai và có một số của bà con ở bên nội có gửi cô hai quận hai gửi uống rượu mừng và gửi mừng cho cô là con dâu. Tiếp theo thì xin mời bây giờ bà con mà ai có ngồi đây thì bắt đầu là giờ tôi cũng không biết, chỉ biết bà cô hai quận hai là lớn nhất. Sau đó ai lớn nhỏ gì đó thì chắc có lẽ là chắc là xin mời đó là có mặt đó mọi người. Và cô Sáu cũng có gửi món quà cho cháu Ngọc để cho là đẩy ra là cháu luôn. Bây giờ phần này là của cô Sáu ở xa gửi về cho cháu Ngọc rồi. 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 Dạ. Dì mời, dẫn tay vô con chụp tấm hình cái gì mời, dì mời. Cảm ơn. Dì ba, dì tư đứng xích vô giùm con chút xíu, dì tư đứng xích vô ra. Rồi dẫn tay cho ly rượu đó Phương. Rồi đứng xích vô con ơi. Cô ơi. Đứng xích vô cháu giùm con luôn. Dạ, rồi nhìn lên con cái, nhìn lên con cái. Cậu sáu ơi, đứng sát vô cháu luôn. Cậu sáu ơi, đứng sát vô cậu, đứng sát vô, sát vô. À bé Phương dịnh cái tay vô ly rượu lễ đó. Cậu sáu cũng ly rượu mừng tặng quà cho cháu Ngọc. Và xin tiếp theo mời bà con nào có bên đây mà cứ niệm bước vô để mà uống ly rượu mừng. Nhớ đến những lúc ấu thơ sống dưới mái ấm bên thương gia đình, nhớ mai bóng dáng mẹ tôi đêm ngồi dù con suốt canh thâu. Nhớ đến những lúc ấu thơ sống dưới mái ấm bên thương gia đình, nhớ mai tiếng nói cha tôi êm đềm dạy nên biết bao điều.
ơi như suối mát trong, lời dạy của cha cho con lớn khôn. Tình này con luôn khắc sâu làm hành trang suốt cuộc đời. Nhớ mãi nhớ mãi không quên, không bao giờ quên. Dù ngày mai đời cuốn số con trôi về đâu, tình mẹ luôn mênh mông như biển khơi, tình cha luôn lớn lao như trời cao. Nhưng ta đừng khóc, mà bà đứng lại khóc. Dạ giờ chị Hai ơi, chị Hai rồi, chị Hai nhìn lên con cái luôn. Cậu ơi, nhìn ra cái cậu ơi. Anh chị ai có mặt đây muốn tặng quà cho cháu không? Đó thì bước vô bên trong này để rồi đem cho chị Hai luôn, rồi vĩnh tay vô anh Tài chụp tấm hình cái luôn đó Quỳnh. Rồi hai chị em nhìn lên, cái Phương nhìn lên luôn. Rồi nhìn đây. Rồi. Rồi xin kính mời anh chị ai còn bên ngoài có tặng quà cho cô dâu dẫu đi dù lễ thì bước vô. Rồi, nhìn lên anh cái nè. Rồi, chị Ba đứng sát cho em luôn chị Ba. Rồi đứng sát cho mẹ em chút xíu. À. Rồi nhìn ra em nha anh. Rồi chị nhìn lên em đó chị cho cháu nó dịnh tay vô ly rượu cái. Rồi. Rồi nhìn lên đây các chị ơi. Mong cao sang chỉ mong ngày kết duyên cao trọng, mong cho mai sau ta luôn bên nhau nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo có em đây mà em hiền, ba em không có anh có chi lo. Em sẽ theo anh về. Vì làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về. Vì làm dâu miền Tây ba em quay anh rồi em không nói anh em làm
thiệt tình lắm. Thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng, chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh không, chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộng ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng tháng băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh vẫn chứa tình niệm trong một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em quay anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe để em thương anh lắm đó mình ơi. Con em hiền ngoan nơi trốn xa hoa.
mình thương thật lòng, tình duyên măng nồng, kết dây tơ hồng cho hai đứa nay thành đôi. Xin hứa một lời yêu mãi không thay đổi, trong cuộc đời này riêng mình anh thôi. Bàn tay mình xây mái nhà,
không gần nhau đâu ba, răng lông tới da. Sập tình sập tình, không tình không tình, em nghe lòng mình. Cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sớm thâu ngày đêm rộn vang tiếng cười. Kiếm thêm thằng tỷ thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Chuyện này nói không chuyện với tôi nè. Băng là băng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng. Có cây dừa xanh nhánh sông lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quang hôn ta ra bờ đê mình ngồi bên nhau. Có em và anh tiếng yêu măng nồng ngọt ngào ta trao. Hò là hò ơi hò ơi hò. Dù đời còn gian khó xin chỉ yêu riêng mình anh. Hò là hò ơi mong tình thương thêm mến thương. Tay nắm dây kề lên tao mình về quê. Tại lúc tài ơi về đây ta xây tình nồng tình nồng bên nhau nên duyên vợ chồng. Vợ chồng năm sau sinh con đầu lòng đem coi anh tính như vậy được không được em không? Ơi anh nói cho em nghe bao nhiêu cô trong xóm hay lăm le qua khôi đồng nội người đẹp cù lao thả môi thả tính nhưng mà ai ai đâu kể. Người cảm của anh là duy nhất chỉ một lòng một dạ yêu em mãi về sau. Sông có cạn hay sỏi đã có mòn như đất trời làm chứng anh chẳng nuốt lời đâu. Trai miền Tây hiền lành và chất phái, chất phái thiệt tà dễ mến lắm em ơi. Chỉ cần em đưa tay gật đầu vào đồng ý báo đỏ ruột cây ta xây đến trọn đời. Sập sinh thông tin thường tình em nghe lòng mình. Cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sớm thôn ngày đêm rộn vang tiếng cười. Kiếm thêm thằng tỷ thì còn gì tuyệt vời bằng anh. Chuyện này nói không